Đối với giống cây vạn lộc này thì phương pháp nhân giống có hai cách. Cách thứ nhất đó là tách bụi đối với những cây lớn. Sau khi trồng trưởng thành, cây sẽ phát triển thêm nhiều cây con và có thể tiến hành tách bụi. Còn phương pháp thứ hai, các nhà vườn thường hay sử dụng để nhân giống với số lượng lớn, đó là cắt để giâm cành. Những cây vạn lộc này sau khi trồng được khoảng 3 đến 4 tháng, sau khi phần thân xuất hiện những mảng màu xanh đậm như thế này, có thể tiến hành cắt làm đôi để nhân giống cho cây. Đây là một số cây vạn lộc đã được cắt ra để nhân giống được khoảng 1 tháng. Thông thường cây vạn lộc sau khi được cắt ra khoảng 25 đến 30 ngày sẽ bắt đầu phát triển chồi non mới. Tùy theo sức sống của cây mà mỗi cây vạn lộc có thể phát triển từ 2 đến khoảng 4 chồi non. Một số cây có sức sống mạnh đã phát triển được khoảng 2 đến 3 lá. Còn đây là phần ngọn của những cây vạn lộc đã được cắt ra. Đây là một số dụng cụ được chuẩn bị để tiến hành nhân giống cho cây vạn lộc. Thứ nhất là dao bén. Loại dao này nên được khử trùng trước khi sử dụng. Thứ hai là thuốc phòng ngừa nấm bệnh. Loại thuốc betadine này được sử dụng cho con người nhưng vẫn có thể sử dụng để sát trùng ở vết thương của cây. Thứ hai đó là các loại thuốc phòng trừ nấm bệnh, ví dụ như Mancozeb, để tiến hành sát khuẩn cho vị trí cắt. Bước tiếp theo là cách chọn cây vạn lộc để tiến hành cắt giâm cành. Ta chọn những cây vạn lộc đã bắt đầu xuất hiện phần thân rõ ràng. Ở phần ngọn vừa cắt ra, ta cũng tiến hành sát khuẩn bằng betadine. Đồng thời sau đó nhúng qua thuốc diệt nấm bệnh. Còn về giá thể để trồng cho cây vạn lộc sau khi giâm cành, giá thể này bao gồm khoảng 60% là phân rơm mục, 20% còn lại là vỏ trấu, và 20% đó là vỏ dừa được cắt thành miếng có kích thước từ 1 đến khoảng 3 cm. Ba thành phần này sẽ được trộn đều với nhau. Và loại chậu để tiến hành giâm cành là loại chậu có nhiều lỗ thoát nước ở phần đáy.
Các cây vạn lộc sau khi đã được cho vào chậu sẽ tiến hành ngâm qua thuốc phòng trừ nấm bệnh Validacin với thành phần là Validamicin. Loại thuốc này có tác dụng là phòng trừ bệnh thối nhũng cho cây vạn lộc. Về liều lượng sử dụng là khoảng 20 ml pha với khoảng 5 lít nước. Các cây vạn lộc sau khi vừa được giâm cành sẽ tiến hành để ở vị trí cao ráo thoát nước tốt và bên dưới một lớp lưới lan che đi khoảng 60 đến khoảng 70% nắng. Trong khoảng 1 tháng giâm cành này, hạn chế việc tưới nước cho cây vạn lộc. Chỉ tưới nước cho cây khi nào phần giá thể bên trên miệng chậu đã khô ráo hoàn toàn. Nếu như tưới nước quá nhiều sẽ làm cho cây vạn lộc bị thối nhũng. Trung bình là khoảng 5 đến khoảng 8 ngày mới tiến hành tưới nước cho cây vạn lộc một lần. Ví dụ như quan sát khi nào phần mặt chậu đã khô ráo như thế này sẽ tiến hành tưới nước một lần cho cây vạn lộc. Trên đây là toàn bộ quá trình nhân giống cây vạn lộc theo phương pháp cắt cành.